Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng với Hana vào bếp. Mình sẽ chuẩn bị thêm một món bánh vừa lạ vừa ngon cho gia đình của mình. Để làm bánh này, trước tiên Hana lấy 15g nấm đông cô, thêm một ít nước ấm vào. Mình sẽ ngâm cho nấm nở mềm. Khi ngâm nấm, cô bác, anh chị và các bạn nhớ lật úp xuống để nấm mau mềm. Tiếp theo, mình sẽ lấy 200g gạo nếp vo thật là sạch để ráo nước, thêm vào 180ml nước. Dàn đều nếp ra và mình đi hấp 25 phút. Trong thời gian hấp nếp thì mình sẽ lấy 400g khoai tây, sau khi gọt vỏ rửa thật sạch. Mình sẽ cắt khoai tây thành những miếng nhỏ. Cho khoai vào son, bắt lên bếp. Thêm nước ngập khoai và 1/2 muỗng cà phê muối. Mình sẽ đậy nắp lại, nấu cho tới khi khoai mềm. Trong khi chờ khoai và nếp chín, phần nấm đông cô mềm trước, thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ vắt ráo nước. Phần nước ngâm nấm mình sẽ cho vào 30g tôm khô. Mình sẽ ngâm phần tôm này khoảng 10 phút. Cô bác, anh chị và các bạn đừng ngâm lâu quá, phần tôm này ăn không ngon. Nấm đông cô sau khi ngâm xong và vắt ráo nước thì mình sẽ đi cắt hạt lựu nhỏ. Kế tiếp, mình sẽ lấy 20g củ cải muối. Sau khi rửa nước nhiều lần, cho bớt mặn và vắt ráo nước, mình cũng đi cắt hạt lựu nhỏ. Và băm nhỏ 10g tỏi. Để tạo hương vị thơm ngon cho món bánh thì không thể thiếu hành tím. Hana sử dụng 50g hành tím. Cô bác, anh chị và các bạn mình có thể dùng dao hoặc bao để mình cắt lát mỏng và để qua một bên. Phần thịt trong công thức này Hana sử dụng 100g thịt heo. Sau khi rửa thật sạch để ráo nước, mình cũng đi cắt hạt lựu nhỏ. Cô bác, anh chị và các bạn đừng dùng thịt xay, vì xay nát quá ăn không ngon. Tôm khô sau khi ngâm được 10 phút thì mình sẽ chắc nước và để ráo. Phần nước ngâm tôm, cô bác, anh chị và các bạn nhớ giữ lại một chút, mình nấu nhân sẽ ngon hơn. Nếp sau khi hấp được 25 phút thì mình sẽ lấy ra ngoài, dùng đũa xới đều lên. Mình cũng để qua một bên, để một chút mình làm nhân. Bây giờ phần khoai cũng đã chín mềm, mình sẽ vớt khoai ra ngoài tô. Phần nước cô bác, anh chị và các bạn bắt trở lại bếp và mình đun sôi trở lại. Khi khoai vẫn còn nóng thì mình sẽ dùng nĩa để tán cho phần khoai này thật là mịn. Phần bột bánh hôm nay Hana sử dụng bột năng.
mình dùng 400g bột năng cho vào và dùng tay để trộn cho phần khoai và phần bột thật là hòa quyện. Sau đó, mình sẽ chế vào từ từ 250ml nước luộc khoai đã đun sôi. Dùng đũa trộn đều lên và dùng tay nhồi thành một khối dẻo mịn. Để thử phần bột đạt hay chưa thì cô bác, anh chị và các bạn lấy một ít ra tay và vo tròn. Nếu phần bột này vẫn còn bị nứt, dễ vỡ thì cô bác, anh chị và các bạn mình thêm một ít nước sôi nữa và tiếp tục nhồi cho tới khi dẻo mịn và phần bột này không bị nứt. Dùng màng bọc thực phẩm bọc kín bột lại và mình sẽ để qua một bên. Bây giờ thì mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân. Bắt một cái chảo lên bếp, đun nóng 100ml dầu ăn. Khi dầu nóng thì mình sẽ cho hết phần hành tím vào và phi cho hành vàng thơm. Sau đó mình sẽ lấy bớt ra ngoài khoảng 3 muỗng canh dầu hành để một chút mình quét mặt bánh. Bắt chảo hành trở lại bếp, cho phần tỏi vào phi thơm. Sau khi tỏi thơm thì mình sẽ cho lần lượt củ cải muối, thịt heo cắt nhỏ và xào cho tới khi hỗn hợp này chín. Cho nấm đông cô vào, xào thêm 1 phút nữa. Nêm vào 1 muỗng canh nước tương loại nhạt, 1/2 muỗng cà phê đường cát. Mình sẽ trộn đều cho hỗn hợp thật là hòa quyện. Sau đó cho hết phần tôm khô ngâm lúc nãy vào, mình xào thêm khoảng 1 phút nữa. Tiếp tục cho hết phần cơm nếp lúc nãy mình nấu vào. Và rưới lên sôi 6 muỗng canh nước ngâm tôm lúc nãy. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ hớt phía trên, mình đừng hớt sâu quá, kẻo bị cặn. Dùng đũa đảo đều lên và mình xào thêm vài lần nữa cho hỗn hợp thật là hòa quyện. Và thêm vào 100g đậu phộng nấu mềm. Hai muỗng canh hành lá sắc nhỏ. Mình sẽ xào thêm một vài lần nữa thì mình sẽ tắt bếp.
và để nhân thật là nguội trước khi gói bánh. Trong khi cho nhân nguội thì mình sẽ đi làm nước chấm. Hana sử dụng 1/4 chén hành lá cắt nhỏ, thêm vào 1 muỗng canh dầu ăn. Bọc kín lại, cho vào lò vi sóng khoảng 20 giây. Trộn đều phần hành lên. Mình sẽ thêm vào 2 muỗng canh nước tương loại nhạt, 1/2 muỗng canh giấm đen, 1/4 muỗng canh dầu hào, một ít tỏi ớt, 1/2 muỗng cà phê đường cát, một ít me rang vàng, khuấy đều lên và để qua một bên. Sau khi phần nhân đã nguội hoàn toàn thì mình sẽ đi gói bánh. Trước khi gói thì mình sẽ nhào sơ bột lại một lần. Để tạo hình bánh thì mình sẽ lấy ra khoảng 20 gram bột. Sau khi vo tròn, tạo thành một cái chén nhỏ thì mình sẽ cho vào khoảng 1 muỗng cà phê nhân và gói lại. Phần này cô bác, anh chị và các bạn nhớ nhìn xem Hana để biết cách làm. Trong khi tạo hình bánh thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một nồi nước sôi. Sau khi tạo hình bánh xong thì mình xếp bánh lên sửng và đem hấp khoảng 15 phút. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng giấy nến để lót phía dưới, hoặc dùng miếng vải chuyên dùng để hấp sôi giống như của Hana. Xếp bánh vào sửng, mình sẽ đem hấp bánh 15 phút. Và tiếp tục làm cho tới khi hết phần bột và phần nhân. Sau 15 phút thì mình sẽ lấy bánh ra và quét lên mặt bánh một lớp dầu hành lúc nãy mình chừa lại và xếp lên dĩa. Mỗi lớp bánh cô bác, anh chị và các bạn nhớ quét một lớp dầu để chống dính. Và đây là bánh Hana vừa làm xong. Phần vỏ bên ngoài dai dai mềm mềm, phần nhân thì ăn giống như vị xôi mặn, kết hợp lại rất là ngon. Cô bác, anh chị và các bạn mình có thể làm nhiều và mình bỏ tủ đông. Khi nào ăn thì mình xả đông và hấp lại vẫn ngon như mới. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích món bánh này. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem.